Máy bay B-52, những số liệu vận hành khủng khiếp tại Việt Nam. Ngày 18 tháng 4 năm 1952, thì chiếc máy bay khổng lồ mang tên là B-52 lần đầu tiên bay thử thành công. Và từ nay thì không quân Mỹ có trong tay một thứ vũ khí chiến lược mang bom hạt nhân để làm bà bối để đi răn đe cả thế giới. Và có một sự trùng hợp thật là ngẫu nhiên. Đúng 20 năm sau, ngày 16 tháng 4 năm 1972, thì thành phố Hải Phòng của nước Việt Nam trở thành thành phố đông dân đầu tiên trên thế giới bị máy bay B-52 ném bom rải thảm. Tất nhiên, những chiếc B-52 lần này không hoàn toàn giống như chiếc B-52 lúc mới ra đời. Và sau hơn 20 năm, đặc biệt là từ khi Mỹ tham gia ồ ạt vào cuộc chiến tranh xâm lược tại Việt Nam, thì Mỹ đã gia công, cải tiến và lần lượt cho ra đời 8 kiểu B-52 và đánh số từ B-52A đến B-52H. Với mỗi chiếc máy bay B-52 có thể mang trên dưới 100 quả bom thông thường với trọng lượng từ 18 đến 28 tấn. Vào những năm đầu thập kỷ 60, thì Bộ Tư lệnh Không quân Chiến lược của Mỹ được giao nhiệm vụ nghiên cứu sử dụng B-52 vào cuộc chiến tranh hạn chế. Tháng 4 năm 1965, thì Mỹ quyết định dùng Sư đoàn Không quân Chiến lược số 3 đóng ở đảo Guam tiến hành chiến dịch ném bom mang tên là Cung Sáng tại miền Nam Việt Nam. Ngày 18 tháng 6 năm 1965, thì 30 máy bay B-52 cất cánh từ đảo Guam ở trung tâm Thái Bình Dương, vượt hơn 9.000 km với 16 giờ bay liên tục, đã thực hiện một cuộc ném bom rải thảm lần đầu tiên trên thế giới vào khu vực Trảng Lớn, Bờ Cảng thuộc xã Long Nguyên, huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương, ở phía tây bắc của Sài Gòn. Và trong lần ra quân đầu tiên này, thì B-52 đã không gặp may. Hai chiếc bị tai nạn trong khi tiếp dầu trên không và rơi xuống biển. 8 trong số 12 nhân viên trên máy bay đã thiệt mạng. Hai chiếc khác bị trục trặc ở dọc đường. Và cuối cùng chỉ có 26 chiếc tới được khu vực mục tiêu, nhưng lại ném bom trịch ra ngoài căn cứ, nên không gây thiệt hại gì cho lực lượng kháng chiến ở Việt Nam. Và từ đó thì các máy bay chiến lược B-52 được dùng thường xuyên để làm nhiệm vụ chiến thuật và yểm trợ cho các cuộc hành quân trên bộ của Mỹ và quân Việt Nam Cộng Hòa. Và đến cuối năm 1965, thì các đội hình lớn từ 18 đến 30 chiếc B-52 đã được sử dụng phổ biến trên chiến trường miền Nam và cường độ xuất kích đã lên tới là 300 lần một tháng. Sang đầu những năm 1966, theo yêu cầu phát triển của chiến trường, thì tướng O'Malley, tư lệnh quân Mỹ ở Việt Nam đã đề nghị lần lượt tăng lên 600 rồi đến 800 lần trước một tháng. Mặc dù vậy thì quân và dân miền Nam Việt Nam vẫn tiếp tục nắm quyền chỉ động ở trên chiến trường. Leo thang chiến tranh dùng B-52 đánh phá miền Bắc ở Việt Nam. Ngày 12 tháng 4 năm 1966, thì máy bay B-52 lần đầu tiên ném bom ở đèo Mụ Gia ở Bắc Việt Nam, mở đầu việc đánh phá của B-52 trên miền Bắc của nước ta. Vào đầu năm 1967, thì sân bay Utapao trên nước Thái Lan đã được khẩn trương để xây dựng. Và từ căn cứ này thì B-52 đã đi ném bom ở Việt Nam không cần phải tiếp dầu. Sau đó thì cường độ xuất kích của B-52 ngày càng tăng lên. Và đến tháng 1 năm 1968 thì đã lên tới là 12.000 lần trước trên một tháng. Và khi chiến dịch Khe Xanh bước vào giai đoạn quyết liệt thì cường độ xuất kích của B-52 đã lên tới là 18.000 lần trước một tháng. Và với tất cả những cố gắng đó thì B-52 vẫn không giúp cho kẻ địch làm thay đổi cục diện chiến trường. Tuy nhiên thì việc dùng B-52 ném bom trên chiến trường miền Nam Việt Nam gần 8 năm trời là một quá trình tập dượt quan trọng đối với không quân chiến lược của Mỹ. Hệ thống chỉ huy dẫn đường ngày càng được hoàn thiện và các máy gây nhiễu được cải tiến và nâng cao. Và cho đến những ngày cuối cùng tháng 12 năm 1972, khi quyết định tung hàng trăm lần chiếc máy bay B-52 vào vùng trời Hà Nội, Hải Phòng, thì các nhà chiến lược của Nhà Trắng và Lầu Năm Góc tin rằng những siêu pháo đà bay của chúng đã trở thành bất khả xâm phạm, và đòn tập kích chiến lược này sẽ là đòn quyết định buộc chúng ta phải quỳ gối và đầu hàng.
Vậy B-52 có gì mà khiến cả thế giới phải khiếp sợ? B-52 đúng là một biểu tượng về sức mạnh của nền công nghiệp Mỹ. Chỉ riêng việc làm cho thân hình máy bay có trọng lượng hơn 221 tấn cất cánh khỏi đường băng đã làm cho cả thế giới lúc bấy giờ phải kinh ngạc. Vì thế, ngay từ khi mới ra đời, thì Mỹ đã hậm hĩnh đặt cho nó cái tên pháo đài bay khổng lồ, hay là siêu pháo đài bay. Với chiều dài là 48,07m, chiều cao là 12,39m và dải cánh là 56,42m, B-52 đúng là một siêu pháo đài bay khổng lồ. Và cho đến nay thì chưa có loại máy bay quân sự nào có kích thước và sức trở nặng lớn đến như vậy. Và thời gian làm công tác chuẩn bị cho một phi đội B-52 từ 10 đến 12 chiếc cất cánh phải mất đến 24 tiếng. Riêng phần phát động máy trước khi bay, mỗi chiếc B-52 phải mất đến 2 tiếng đồng hồ. Và thời gian tập hợp đội hình lên độ cao 8 đến 10 km phải mất tới là 35 phút. Việc chi phí cho những chuyến bay của B-52 cũng đạt đến mức khổng lồ. Theo cuộc chiến tranh không quân ở Đông Dương, thì của nhóm nghiên cứu trường đại học Cornell xuất bản ở Mỹ năm 1972, thì một lần xuất kích của một chiếc B-52 tốn hết là 41.121 đô la, bao gồm chi phí xăng, dầu, mỡ, bảo quản và sửa chữa. Và nhiều nhất là bom đạn, xăng dầu, mỡ thì tốn có 3.397 đô la, phí bảo dưỡng là 4.421 đô la, nhưng bom đạn lên tới là 22.500 đô la. Và cũng theo tài liệu nói trên thì từ năm 1965 đến năm 1971 thì máy bay B-52 của Mỹ đã xuất kích hơn 79.000 lần trước và tốn hết 3 tỷ 211 triệu đô la. Và cũng có một số tài liệu viết rằng trên một nửa tổng khối lượng bom đạn ném từ trên không xuống Việt Nam, miền Nam. Và con số này bằng một khu vực rộng 650 km2 và bằng việc đào lên khoảng 2 tỷ rưỡi mét khối đất và nhiều vùng khá rộng lớn ở Đông Dương có nhiều hố bom đến nỗi các vùng này giống như là bề mặt của mặt trăng vậy. Vào những năm 1965-1966 thì những tờ truyền đơn thả xuống các vùng giải phóng ở miền Nam in hình chiếc B-52 với đầy đủ kích thước, tính năng của nó quả đã có tác dụng tâm lý nhất định. Một số cán bộ ở miền Nam sang công tác ở miền Bắc có kể với chúng tôi khi nghe về những đợt giải thảm B-52 tỏ ra rất phân vân và lo lắng. Trong khi đó ở miền Bắc, trong những ngày đầu chống lại cuộc chiến tranh phá hoại của kẻ thù, thì chúng tôi cũng đã bắt đầu suy nghĩ đến việc B-52. Ngay từ những ngày đầu, theo chỉ thị của cấp trên, chúng tôi đã có kế hoạch theo dõi con ngáo ộp một cách chặt chẽ, đặc biệt là cái vỏ điện tử tinh vi bảo vệ cho nó. Và để cho mọi người dễ hình dung, thì chúng tôi xin đưa ra một so sánh. Trước đó thì chúng tôi gọi mỗi chiếc EB-66 là một nhà máy điện tử di động ở trên không. Đây được coi là một loại máy bay trinh sát điện tử hiện đại của không quân Mỹ với 5 nhân viên điện tử ngồi trên máy bay. Và những năm 1966-1967 thì trong mỗi đợt đánh lớn vào Hà Nội, chúng chỉ dùng từ 3 đến 5 chiếc EB-66 là có thể làm nhiễu trắng hầu hết các màn radar của Việt Nam, làm bước màn cho bọn cường kích đi bắn phá. Có thể nói rằng trong lòng mỗi chiếc B-52 chứa gọn một chiếc EB-66. Điều này không những đúng cả về kích thước, vì mỗi chiếc B-52 to gấp 4 lần chiếc EB-66, mà còn đúng cả về tính chất của nó. Nếu mỗi chiếc EB-66 chỉ có 16 loại máy điện tử, thì mỗi chiếc B-52 có tới là 17 loại, và tất nhiên là tinh vi hơn và hiện đại hơn rất nhiều. Có thể nói rằng những bộ óc thông minh nhất nước Mỹ còn trang bị thêm cho mỗi chiếc máy bay B-52 2 máy gây nhiễu tiêu cực, và mỗi máy được 450 bó nhiễu, và mỗi bó có hàng vạn sợi kim loại. Và khi được tung ra, nó sẽ biến thành một khu vực nhiễu có thể che kín cả đội hình B-52 trong một thời gian nhất định. Và tin tưởng vào những máy móc và cả nền công nghiệp điện tử của Mỹ đã dốc hết sức mới có được, thì bọn chỉ huy của Mỹ đã trấn an bọn phi công B-52. Các anh cứ yên chí, các sân bay của miền Bắc Việt Nam sẽ bị tê liệt trước khi các anh vào.
Còn các trạm tên lửa SAM sẽ bị hoàn toàn vô hiệu do các máy gây nhiễu của chúng ta gây ra. Còn kết quả của cuộc chiến đấu như thế nào thì tất cả mọi người đều đã rõ.